Dù không làm được một số việc như bình thường, nhưng sẽ làm được một số việc mà bình thường không làm được. Xin chào các bạn, hiện tại thì đã hơn 3 tuần kể từ ngày trường mình đóng cửa vì dịch Covid-19. Trường mình bắt đầu đóng cửa theo lệnh của chính phủ từ ngày 19 tháng 3. Đợt đầu tiên là đóng cửa đến ngày 29 tháng 3, sau đó thì quyết định gia hạn việc đóng cửa trường cho đến ngày 1 tháng 5. Cho nên đến thời điểm hiện tại là ngày 5 tháng 4 thì trường đã đóng cửa được hơn 3 tuần. Khi mà dịch bùng phát và có lệnh đóng cửa trường theo yêu cầu của chính phủ thì điều mà mình lo lắng nhất chính là việc học bị gián đoạn. Thế nhưng cho đến thời điểm này là hơn 3 tuần thì mình vẫn chưa bị mất một buổi học nào, cho nên mình cảm thấy cực kỳ trân trọng những nỗ lực của trường Griffith College và các thầy cô của mình trong việc phản ứng rất nhanh và hiệu quả để set up môi trường học tập online cho sinh viên. Việc học online của trường mình thì được triển khai thông qua môi trường học tập ảo VOE có tên là Moodle. Moodle sẽ được sắp xếp theo từng module học. Như học kỳ này thì mình học 5 môn thì sẽ có 5 cái học phần ở trên đó. Trong mỗi học phần sẽ có tài liệu được phân theo từng tuần để bọn mình có thể theo dõi, đọc và nghiên cứu lại tài liệu, cũng như xem yêu cầu các bài tập mà thầy cô cho để làm ở nhà. Việc giảng bài của thầy cô thì sẽ được diễn ra online thông qua video chat trên Zoom. Nó được triển khai theo đúng như thời khóa biểu học bình thường. Chỉ có điều là bây giờ mình sẽ nhìn thấy thầy cô thông qua video chat, và khi mà mình có câu hỏi thì mình có thể hỏi thầy cô trực tiếp thông qua microphone hoặc là mình chat vào trong chatbox. Cho đến lúc này thì tất cả những câu hỏi của mình về bài tập gửi cho thầy cô đều được phản hồi kịp thời, nên mình cảm thấy bớt lo lắng hơn về tính hiệu quả của việc học online rất nhiều. Ngoài nỗ lực của thầy cô thì các bộ phận hỗ trợ sinh viên cũng hoạt động rất là tích cực. Mình có gửi một cái yêu cầu mà mình nghĩ là không gấp lắm về việc thêm chữ lót của mình vào tên vì bị thiếu mất chữ lót đó. Thế nhưng mà Khoa vẫn trả lời mình trong thời gian này, khiến mình cảm thấy rất là bất ngờ. Điều thứ hai là về vấn đề sinh hoạt cuộc sống. Đầu tiên là mình sẽ không được ra ngoài nhiều như là trước đây nữa. Thành phố Dublin đang được phong tỏa. Các cái quận trung tâm như là Dublin 2, Dublin 8 thì mình thấy cảnh sát đứng rất là nhiều để cấm việc tụ tập đông người á. Các quận khác thì mình không rành về mình cũng không đi nhiều trong thời gian này. Hiện tại thì mình chỉ ở quanh khu vực Dublin 8 và chỉ ra ngoài để đi siêu thị khoảng một lần một tuần thôi. Việc hạn chế đi lại đối với mình một mất mát rất lớn. Đi du học ở châu Âu mà không được ra ngoài nhiều thì cũng khá là hụt hẫng đó các bạn, vì mình rất là yêu vẻ đẹp của châu Âu. Tuy nhiên ở trong nhà nhiều hơn thì mình lại có thời gian để làm những việc khác, ví dụ như là chăm sóc cho sức khỏe của bản thân. Trước đây thì mình phải chia quỹ thời gian một ngày của mình, việc đi lại tầm khoảng từ 2 đến 4 tiếng, thì bây giờ cái quỹ thời gian đó mình sẽ dành cho việc tìm hiểu các công thức nấu ăn mới để mình làm phong phú hơn bữa ăn của chính mình. Một vài lần đi siêu thị gần đây của mình thì mình thấy hàng ở đầy kệ. Ở bên này mọi người cũng đã bắt đầu đeo khẩu trang nhiều hơn và mình dành cho việc tập thể dục. Vì ngay dưới chung cư nhà mình thì có một cái công viên nhỏ cũng khá là xinh và vắng người lắm các bạn, nên cực kỳ là an toàn. Mình hay xuống đây để chạy bộ và để làm bài tập vào những ngày trời nắng như hôm nay. Bất kỳ khi nào đi ra ngoài thì mình đều có mang theo khẩu trang để an toàn cho mình và cho những người khác nữa. Thứ ba là bây giờ mình cũng có nhiều thời gian hơn để tập trung đầu tư cho các bài tập. Mình vừa mới hoàn thành được một video stop motion, một vlog cho môn Digital Media Platform và bài tập về phân tích và cải thiện trải nghiệm người dùng cho một app điện thoại. Hôm nay thì trời rất nắng đẹp, nhiệt độ bên ngoài tầm khoảng 11-12 độ C. Mình sẽ dẫn mọi người đi dạo một vòng công viên, hít thở không khí trong lành một tí. Mình sẽ cho mọi người xem công viên ở bên này như thế nào nha. Mời mọi người cùng đi với mình nhé. Đây, đó là cái khu chung cư của nhà mình và đây là chỗ mà mình vừa ngồi để quay vlog. Đây là quang cảnh xung quanh. Có rất là nhiều không gian xanh đúng không các bạn? Không khí rất là trong lành và thoải mái. Mình đang đi vào quảng trường chính của chung cư. Ở ngay giữa trung tâm của khu chung cư á, thì có một cái đài phun nước. Đây. Cái hồ nước này nó giúp điều hòa không khí ở đây, cho nên là lúc nào cũng mát mẻ. Và độ ẩm không khí cũng rất là tốt.
rồi. Đi xuống bên này là block C. Dưới này là cái bãi giữ xe của chung cư dành cho ô tô. Còn các bạn mà đi xe đạp á sẽ để xe ở đây. Chỗ này nè các bạn. Hoa nè. Hôm nay hoa nở đẹp không mọi người? Bên đó là khu chung cư nhà mình. Ngay dưới chung cư sẽ là khoảng không gian xanh như thế này nè các bạn. Cái sân cỏ này thì một số gia đình sẽ dẫn con sang đây để chơi bóng. Bên kia cũng là một cái sân bóng. Hôm nay trời vẫn rất là gió luôn các bạn ạ. Đây là đường trung tâm của công viên. Mình rất là thích đi dạo giữa hai hàng cây này luôn á các bạn. Cảm giác rất là thanh bình. Mình đang chờ đến mùa xuân khi mà hai hàng cây này nó mọc đầy lá ra thì chắc là đẹp lắm. Công viên này còn nằm bên cạnh bờ sông Liffey á các bạn. Sông Liffey là con sông chính chia thành phố Dublin thành hai nửa, bờ phía nam và bờ phía bắc. Mình đang ở bờ phía nam của thành phố. Mình sẽ đi sang phía bờ sông để các bạn xem nhé. Đoạn này đang là đoạn gần như là đầu của sông Liffey, cho nên bề rộng của sông vẫn còn khá là nhỏ. Khi mà nó chảy xuống gần ra ngoài phía biển á, thì cái miệng sông nó sẽ lớn hơn. Đây chính là một đoạn của sông Liffey. Có chim bồ câu nè mọi người. Ở đằng xa kia có con thiên nga nữa kìa. Và mấy con kia là mấy con vịt trời. Mình rất là thích thành phố Dublin bởi vì ngoài quận trung tâm là khu văn phòng của các công ty lớn của thế giới về công nghệ, tài chính, dược phẩm, thì Dublin cũng có những khu dân cư rất thanh bình, nhiều không gian xanh như thế này. Và đặc biệt là không quá đông người. Cả nước Ireland chỉ có khoảng 4,5 triệu dân thôi, nghĩa là chỉ bằng khoảng một nửa dân số của Sài Gòn. Thế là mình đã đưa các bạn đi dạo xong một vòng công viên rồi. Bây giờ mình sẽ về nhà. 2 ngày nữa là mình đến hạn nộp bài rồi. Hẹn gặp các bạn ở vlog tiếp theo nhé. Bye bye.